Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 224, sau khi đánh bại cái tên Mạc Đạo chỉ với vài chiêu, Thạch Hạo đã liền túm cổ hắn và xách đi đầy ngạo nghễ. Tuy nhiên, phía sau anh ấy, cái đám người dị vực kia thì đuổi theo vô cùng ráo riết, đồng thời công kích cũng không ngừng phóng về phía Thạch Hạo. Cũng bởi vậy mà vừa đi, anh ấy cũng phải đồng thời né tránh công kích của mấy môn tôm tép đang lao tới, mà trong ánh mắt hiện lên một nét giận dữ. Ở phía dưới, nhìn màn truy đuổi này, đám người Tào Vũ Sinh có cảm giác tên kia rất quen thuộc, hắn ta cứ như là Thạch Hạo vậy. Ngay lập tức, mọi người bàn luận sôi nổi, đồng thời ánh mắt cũng nhìn chăm chú vào mấy đạo thân ảnh đang bay nhanh trên bầu trời kia. Theo ánh mắt của họ nhìn lên, sau một hồi, Thạch Hạo cũng không thèm tránh né nữa, anh ấy liền quay lại xử đẹp đám người bám đuôi. Bởi vậy mà chỉ trong giây lát, từng tên đã bị công kích đập trúng và rơi xuống mặt đất. Chẳng mấy chốc, toàn bộ đã bị xử. Đến đây, thân hình Thạch Hạo mới đáp xuống mặt đất, rồi mới thả tên Mạc Đạo ra. Giờ khắc đó, tên kia chóng mặt đến nỗi gục xuống rồi nôn ọe. Nhìn hắn như vậy, Thạch Hạo lại tiếp tục tấu hài. Anh ấy liền hỏi Mạc Đạo xem, sau kèo lúc trước bây giờ hắn định xử lý như thế nào. Đáp lại, tên kia cũng rất khẳng khái, có thua có chịu, hắn chấp nhận. Bởi vậy, Thạch Hạo đã liền dùng phong ấn giam cầm thần thức của tên này lại. Gần đó, đám người Vương Hy và mấy tên của Thư viện Tiên Thiên cũng đang khuyên nhủ Thạch Hạo rất nhiệt tình, bọn họ muốn anh ấy trừ khử Mạc Đạo. Đáp lại, Thạch Hạo thì không muốn làm như thế, bởi vì anh ấy thấy tên này rất khí phách, và đáp lại lòng tin ấy, Mạc Đạo liền giao uẩn hồn tháp cho chủ nhân. Theo lời của đám người Tiên Thiên Thư viện, thứ này là một loại ma khí từ tiên cổ, chỉ cần Thạch Hạo muốn, Mạc Đạo có thể bỏ mạng bất cứ lúc nào. Thế vậy, Thạch Hạo cũng liền lấy ra thần huyết của mình nhỏ vào món ma khí đó. Tuy nhiên, cũng vì vậy mà đám người dị vực đã phát hiện ra sắc mặt của từng người hiện lên từng trạng thái khác nhau. Còn Thạch Hạo đã thu phục được người hầu, anh ấy tỏ ra vui vẻ vô cùng. Tuy nhiên, sớm mình có người phản bội, đám dị vực kia sao có thể bỏ qua. Ngay lập tức, bọn chúng đồng thời phóng người lên trên cao. Sau đó, từng đóa hoa đại đạo cũng liền xuất hiện trên đỉnh đầu. Chỉ trong chớp mắt, đầu đã liền phóng về phía đám người Thư viện Tiên Thiên mà công kích. Thấy thế, Thạch Hạo liền sai Mạc Đạo đứng ra phòng ngự. Và tất nhiên, Mạc Đạo cũng hành động. Ngay lập tức, hắn liền bay lên nhanh chóng vận dụng bảo thuật đón đỡ công kích của ba tên kia. Thế nhưng, ba tên dị vực kia lại công kích không ngừng nghỉ. Bởi vậy, nếu Mạc Đạo không đánh trả người của phe mình thì không ổn. Chính vì điều này, Thạch Hạo đã phải ra tay. Ngay lập tức, thân hình anh ấy liền phóng lên trời cao rồi gầm lên một tiếng. Ngay khi từng đóa hoa phóng tới, nó lập tức bị lôi điện của Thạch Hạo phá tan. Thế nhưng, đúng vào lúc đó, từ đâu lại xuất hiện một con tam đầu vương tu ra ba luồng tiên khí. Sau đó, từ trong mồm của con sinh vật này, một luồng khí quỷ dị đã liền phóng ra, khiến mọi người giật mình kinh hãi lập tức lùi lại. Nhìn nó, bọn họ liền nói với Thạch Hạo, con tam đầu vương này rất khó chơi, bởi vì chủng tộc của nó là một trong những sinh linh đáng sợ nhất tiên cổ. Nghe vậy, Thạch Hạo không quan tâm, anh ấy lập tức võ mồm trêu chọc con sinh vật kia, khiến nó tức xì khói đầu. Để rồi, sau một hồi võ mồm, cuộc chiến giữa hai bên cũng liền diễn ra. Trên trời cao, Mạc Đạo thì chiến đấu với ba tên hình người. Còn Thạch Hạo, chỉ trong chớp mắt, anh ấy đã vung tay, sau lưng phù văn kinh người lập tức bạo phát ra xung quanh. Đối diện với Thạch Hạo, con tam đầu vương kia liên tục nhả tơ, công kích không ngừng phóng về phía đối thủ vô cùng quyết liệt. Cứ thế, đại chiến ầm ầm diễn ra, thậm chí trong lúc giao chiến, con tam đầu vương kia còn đến lúc công kích Mạc Đạo, nó muốn diệt trừ kẻ phản bội. Đáng tiếc, đúng vào lúc đó, đám người Vương Hy đã ra tay chặn lại, hỗn chiến kịch liệt cứ thế tiếp diễn, phù văn bay đầy trời. Tuy nhiên, con tam đầu vương kia lại vô cùng mạnh mẽ, cho dù mấy người Vương Hy liên thủ cũng không thể ngăn được công kích của nó. Chính bởi thế mà sau một hồi đã có người bị trọng thương, đồng thời Mạc Đạo ở phía bên kia cũng rơi vào thế hạ phong. Đến đây, Thạch Hạo không lưu thủ nữa, anh ấy quyết định phải bắt được con nhện ba đầu này, công kích lao tới mãnh liệt hơn. Chẳng mấy chốc, con nhện kia cũng phải dùng toàn lực chống đỡ. Sau một hồi, Thạch Hạo lập tức phù văn huyễn hóa. Chớp mắt, ánh vàng ngập tràn, pháp môn Liễu Thần mở ra, sau lưng Thạch Hạo, hư ảnh khổng lồ của Liễu Thần liền xuất hiện. Đến đây, theo cử động từng cái nhấc tay nhấc chân của Thạch Hạo, hư ảnh phía sau anh ấy cũng đồng thời làm theo. Để rồi sau đó, khi từng nhánh liễu phóng ra, nó lập tức đánh vào con tam đầu vương kia, khiến nó hét lên từng tiếng đau đớn. Ngay lập tức, nó nhận ra pháp môn này của Liễu Thần năm đó, bởi thế nó gầm lên rồi dùng toàn lực vùng vẫy thoát ra khỏi nơi này. Cứ như vậy, cuộc chiến của hai bên diễn ra càng ngày càng gay cấn và quyết liệt. Tuy nhiên, con tam đầu vương kia vẫn chưa phải là đối thủ của Thạch Hạo, bởi thế mà sau một hồi giao chiến, nó đã bị Thạch Hạo cầm kiếm thai xoay qua. Nháy mắt, chỉ thấy tam đầu vương dần dần ngã xuống. Trước khi bỏ mạng, nó chỉ kịp chăn chối nói: "Ngươi sao có thể làm được?" Dứt lời, nó cứ thế biến mất khỏi nơi đây. Và liệu rằng tiếp theo, Thạch Hạo sẽ còn gặp những bất ngờ gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.